Hello, xin chào các em sinh viên nha. Trong video này chúng ta sẽ tiếp tục học bài số 4 của module 5. Thì trong bài học này chúng ta tiếp tục học ba cái function là count ha, count A và count blank ha. Thì sự khác biệt giữa ba function này là cái gì? Chúng ta sẽ tiếp tục qua phần đầu tiên ha. Thì đây, bài đầu học đầu tiên thì chúng ta mở cái file lên để chúng ta thực hành. Thì ở đây là họ kêu là chúng ta chọn cái OF17 và nhập vào cái hàm count ha, đếm từ cái vùng B4 cho tới G7. Rồi F17 là ở đây ha, mình sẽ gọi hàm count ha, gọi hàm thì cứ bằng count thôi ha. Rồi và các em chọn cái vùng đây giống như đề bài yêu cầu nha, enter thì nó ra 15 ha. Thì tiếp theo là ở F18 chúng ta chọn cái function count A và chúng ta gọi nó từ cái function library ha. Thì thật ra là ở mỗi bài người ta kêu mình thường kêu dùng một hai cách khác nhau á, để cho chúng ta ôn ha. Thì sẵn tiện anh nhắc lại luôn, nhưng mà từ những bài sau thì chúng ta có thể làm nhanh bằng cách chúng ta gọi dấu bằng ở đây luôn ha. Trong phần formulas chúng ta có insert function ha, hoặc các em cũng thể nhấn vào insert function ở đây, được chưa? Sau đó ở trên cái chỗ tìm kiếm này các em gõ vào chữ count A nhé. Rồi chúng ta go nè, nó sẽ ra cho chúng ta ha. Rồi ok nè. Rồi các em vào trong cái mũi tên màu đen ha. Rồi để chúng ta chọn cái vùng, đúng không? Đây chúng ta chọn cái vùng này ha. Rồi chúng ta enter. Rồi ok ha. Thì vậy thì hàm count và count A nó đều là đếm. Vậy thì nó đếm cái gì? Thì các em nhìn ở đây ha. Ví dụ như ở đây là đang giá trị là 15, trả về là 15, đúng không? Nó đang đếm cái vùng này. Bây giờ giả sử anh thêm một cái con số 12 ở đây đi. Các em quan sát khi anh enter, các em quan sát ở số 15 nè, nó sẽ nhảy lên 16 ha. Rồi giả sử bây giờ anh thêm chữ A vào đây đi, anh enter, em thấy nó vẫn là 16. Có nghĩa là gì? Hàm count là chỉ đếm những con số thôi, được chưa nè? Thì khác với hàm count, chúng ta sẽ có hàm count A ha, count A đó. Rồi các em thấy ở đây là 19, đúng không? Đang là cái vùng này, đúng không? Ví dụ giờ anh thêm con số, nó nhảy lên 20. Anh thêm vào chữ A, nó nhảy lên 21. Được ha. Có nghĩa là gì? Hàm count là đếm số, còn hàm count A là đếm tất cả, có dữ liệu là đếm nha. Thì có một cái gợi ý cho các em nữa nè. Các em khi các em quét một cái vùng ha, ở đây đang đếm ra 16, đúng không nè? Thì các em nhìn ở phía dưới thanh công cụ của chúng ta, bài hôm trước anh có hướng dẫn rồi. Chúng ta thường sẽ có ba cái giá trị là average, sum và count ha. Average là trung bình, sum là tổng. Thì hai cái này chắc chắn phải là số. Có nghĩa là khi các em chọn vùng thì những cái vùng nào có số nó lấy ra hết, nó tính tổng và tính trung bình, có chữ thì nó bỏ qua. Nhưng mà count thì lại khác nha. Count nó đếm luôn. Các em thấy nào, ở ngoài đây nếu mà các em gọi hàm count ở ngoài đây á thì nó đếm số thôi. Nhưng mà thằng count ở dưới cái thanh status bar này nè ha, thanh status nè, thanh trạng thái á, thì nó đếm luôn tất cả các giá trị. Và các em đưa con trỏ chuột vào, các em sẽ thấy nó đưa lên cái gợi ý nè, cái nhắc nè ha. Nó nói ở đây là số ô, tổng số ô ha, mà được chọn mà có chứa giá trị, có chứa dữ liệu data ha, được chưa nè? Thì đôi khi là chúng ta quên á, tại vì mình hay dùng hàm count, cái mình thấy ở đây là count, mình nghĩ ở đây là hàm count nhưng mà thật sự nó không phải là hàm count nha, nó là count A. Cái giá trị 17 ở đây chính là count A nha, lưu ý nha, coi chừng nhầm nha. Rồi ok, tiếp theo là bây giờ mình qua phần số 2 ha, phần count mấy cái hàm thì nó dễ ọt ha. Rồi phần chủ đề số 2 là chúng ta sẽ đếm nhưng mình dùng count blank ha, là đếm khoảng trắng. Ok, rồi mình mở file số 2 lên đây. Thì trong cái chỗ E35 mình gọi bằng count. Các em thấy là khi chúng ta gọi count, bà con dòng họ nó rất là nhiều nha. Count, rồi count A, rồi count blank, rồi count if, rồi count if có s nữa nha. Thì để xem tất cả hàm count, các em qua cái video mà anh hướng dẫn về hàm á, trong cái danh sách những cái hàm mà anh đã dạy ha, thì anh có dạy tất cả các cái hàm ở đây của ví dụ bà con dòng họ của count, hoặc là sum cũng vậy ha. Hàm sum
Có rất là nhiều nha, hàm sum nó có tới nhớ không nhầm hình như tới 8 cái hàm sum hay khác nhau gì á. Để anh gọi thử cho các em xem. Thì các em vào danh sách hàm á, bên hàm anh sẽ nói chi tiết từng cái hàm luôn. Tự nhiên nhắc sum mới nhớ ha. Nè, nó một đống bà con dòng họ sum nè ha. Sum rồi sum color, sum if rồi sorry, hình như cái hàm sum color nó không có nha. Chờ một cái để anh thấy. Để anh nói cái hàm count count blank trước đi. Xíu anh coi lại cái đó. Bằng count blank đúng không? Rồi ví dụ mình chọn cái vùng này ha. Đây. Enter. Nó là 9. Ok cho nè. Thì ở đây nó đang đếm cái gì ta? Nó đang đếm cái khoảng trống đúng không? Đếm thử nha. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ủa? Sao lại ra 10 ta? 1, 2, 3, 4. Ok. Cái này mới vui nè. Các em thấy gì không? Ở đây á, ở đây là nó có, mặc dù các em không có thấy cái gì đúng không? Nhưng mà thực tế là ở bên trong nó có gán một công thức, và cái công thức bằng cái hai cái dấu nháy này, có nghĩa là người ta đang muốn bằng một cái chuỗi string nào đó, được chưa nè? Và cái chuỗi string đó thực ra không có gì hết ngoài cái khoảng trắng ha. Để anh nói một xíu. Ví dụ nha, anh có một cái ô, thay vì anh gõ vô hello, cái này là cái text, cái này không phải cái formula, nhưng mà ví dụ anh gõ bằng hello, hai này khác nhau nha, thấy nó giống nhau về mặt hình ở cái phần mà kết quả nó là giống nhau, nhưng mà một cái là gõ chữ trực tiếp, một cái là công thức, được chưa nè ha. Nên ở đây á, người ta đang count như thế này á, người ta ra là 9 thì thực tế là đúng, hồi nãy mình đếm ra 10 đúng không, nhưng mà mình bỏ cái ô này đi thì còn 9 nha. Tại vì bản chất là cái hàm count blank nó chỉ đếm trống người là trống, không có gì hết đó nha. Còn nếu mà có thì nó đếm hết nha. Rồi anh cho một cái ví dụ khác nè. Giả sử ở đây số 1 đúng không, chuyện gì xảy ra nếu anh tô màu trắng? Các em cũng đâu có thấy gì đâu đúng không? Nếu mà đếm bây giờ là ra 11 lần, nhưng mà đếm ở đây 9 ha. Thì bây giờ em hiểu lý do là tại sao có cái hàm count blank rồi đúng không? Tại vì đôi khi chúng ta cần kiểm soát cái bản tính của chúng ta. Các em thấy nè ha, bản tính này bắt đầu dài, nó lớn rồi nè, nó chứa rất là nhiều. Đôi khi chúng ta muốn tìm xem là có bao nhiêu cái ô trống hay là như thế nào đó, để coi có bị missing ha, có bị thiếu dữ liệu hay cái gì đó hay không. Đó là mục đích của cái hàm này. Ok rồi, sẵn tiện để anh xem lại cái hàm sum color này coi. Cái bài học này nó chỉ có vậy thôi ha. Sao tự nhiên anh gõ để thấy hàm sum color ở đây nhỉ? Excel có sum color không? Ví dụ thử bên đây luôn đi. Ví dụ cái này cho nó màu vàng. Cái hàm này anh nhớ mang máng là do anh viết. Rồi ví dụ bằng sum color, chọn cái ô, phải quét cái vùng. Ok, đúng rồi. Cái này anh viết lâu quá rồi mà anh quên, anh không biết là trong Excel nó có không, mà lên anh viết. Đây là có một cái rất là vui ha. Có nghĩa là bây giờ anh có rất nhiều cái ô theo màu ha. Và thậm chí ví dụ như anh có nhiều cái ô như thế này. Cái hàm này là cái hàm anh tự viết nha, chứ trong Excel không có đâu. Mấy em sẽ khỏi tìm, không thấy đâu. Rồi đó, thì cái hàm này ha, ví dụ như ở đây nè, anh có thể quét thêm cái vùng bên này nè. Thì em thấy ha, là tất cả những cái ô màu cam nha, tất cả các ô màu cam nó sẽ tổng ha. Đây là 3 nè, 6 là 9 đúng không, 10 nè, 12 nè, 13, 14. Kết quả đúng 14 ha. Hoặc ví dụ bây giờ anh tính tổng ô màu vàng nè, bằng nè ha, bằng sum color. Được chưa? Ví dụ anh chọn ô màu vàng. Thật ra cái việc chọn cái ô đầu tiên á là để nó lấy cái màu thôi. Có nghĩa là trong cái vùng này các em khai báo cho nó là tôi muốn tính tổng tất cả các ô nào mà có cái màu giống cái ô mà tôi chọn nè. Rồi, phải cái. Bây giờ các em chọn vùng ha. Các em có thể chọn bao nhiêu vùng tùy ý ha. Cái này anh đã viết nó giống như hàm sum vậy đó. Các em có thể chọn bao nhiêu vùng tùy ý ha.
enter thì nó ra 8 ha, 4 rồi, 5, 6, 8 ha. Ok, thì cái hàm này anh nhớ anh có chia sẻ rồi á, hôm nào anh sẽ chia sẻ cho các em xem cái đoạn code của nó ha. Khi nào mà các em học tới VBA á thì anh sẽ chia sẻ cái đó. Rồi, video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Các em nhớ subscribe, follow để theo dõi những cái video tiếp theo nha. Nhớ chia sẻ cho bạn bè mình cùng học với nha. Rồi, cảm ơn và xin chào các em.